này thịt nướng nè. Cái này bị cháy đó. Đang cháy cho nên mình đậy lại cho nó đừng có cháy nữa mà, nhưng mà đậy lên cái hơi nó chín. Đây, thịt nướng. Ok. Cho nó hầm hơi với chín. Yeah, cho đừng có cháy. Nó chín từ từ. Không ngon không hả? Cái vỏ vô thấy rồi. Ớt vừa ăn là làm ớt đi. Đấy. Cái thịt sau này là bây giờ là nó đãi vậy nó ngon, nó chín luôn, chín vừa luôn á. Đó là slow rồi cút rồi. Thấm rồi. Để vậy là bắt đầu là xong luôn rồi đó. Chín là ngon luôn á. Anh mở cái plastic ra giùm em. Mở dữ đó nha. Người cao nghiêng mở mới được chứ thường bình thường mở là nguy hiểm đấy. Lâu nữa rồi. Lỡ phải không? Lâu nữa thôi. Này cá tái. Món gột của anh Phúc luôn á. No, cái này không có tái vậy, ăn sống. Cá sống quên cá sống. Tái là nặng chanh. No, anh lá anh chấm wasabi cũng tái lại xíu anh Phúc. Không có tái vậy, nó wasabi là Cay bị cay cay thôi. Quất miếng đây. Cái chất mặn, chất chua đó mới là tái được. Ok. Đó. Ủa? Lấy cái muỗng. Ủa rồi. Mở này ra. Cho bị đi. Làm cái cho ý kiến hả? Yes, Dữ sir. vậy. Này, cái cá salmon này là ở Việt Nam mình đã gọi là cá hồi phải không mấy anh? Cá hồi đúng rồi. Đúng không? Nó phải không? Cá hồi Ừ. rồi. Cảm ơn. Rồi, anh làm một cái thử coi sao cho ý kiến. Không có làm thử làm thiệt hả? Đúng rồi, làm thiệt làm thử gì cứ làm đi. Có thì làm thiệt vậy chứ. Đó. Đó. Anh chậm. Em ăn wasabi hơi nặng lâu chút xíu. Nông nè. Nông nè. Có đôi khi ra nước mắt luôn á. Để đó. Tóc lên mũi. Sao? Thì cái đó cái wasabi vậy nó là chất lượng. Còn cái wasabi mà để đặt kèo hết trơn nó mặn chấm lên. Vừa nói thiệt luôn chứ mà nằm tới đó luôn. Trời ơi, em với anh Phúc biết mà, trời món đó em cũng ăn hoài. Trời ơi, qua nhà anh Phúc là Phúc món này là như là trường kỳ lắm á. Dạ. Nói Chắc tôi phải dọn Món này là kế món của anh Phúc mà. vậy là Phúc được ngày được cái đồ của ngày này là giờ cái này không không? Không, em á là trước khi mà tụi nó ăn được cái món mà em làm mà ngon bây giờ anh ăn đó. Khui, không bao giờ. Dạ, là trước đó là nó ăn rất là nhiều món dở của em rồi. Cho nên nó mới được ăn ngon tới bây giờ. Tại vì cái gì Nhưng qua nhiều kinh nghiệm không? Wasabi. thất bại là mẹ thành công đúng không? Gừng. Thì mình không có thất bại thì mình không thể nào mình thành công được hết. Đã không? Đơn giản ha, món này đơn giản ha. Uống chai này không vậy. Thả từ cái khui đi đứng ra hụt thôi. Vô tự nhiên tay này nó ra là sao? Tại vì Phúc này không được nha. anh làm cái món ăn á Phải chất cho lượng. gia đình, cho bạn bè là anh chọn những The best phải không? the best quality. Nói thì nói thôi. Bây giờ Anh Sơn đang nướng gà nè. không ngon rồi. No, bây giờ nó vậy đó, nhưng mà nó như vậy nó mới là chín, nó thấm vô trong luôn á anh Sơn ơi. Cái đó là mình chỉ gẹt thôi không sao á, lột ở ngoài bỏ. Đó, vậy mới ngon đó. Cái đó là nó chín tới luôn á. Cái này gọi là cây bằng tới luôn á, mới ngon đó. Thơm phức luôn. Đã. Em nhậu á, ý mình nhậu rượu cognac luôn á, giống như là 1738, Cordon Blues hay là XO hay là Hennessy whatever. Anh ăn cái này đó, sáng đầu anh rất là nhẹ, mà có bao tử á, không bị hư, không bị cồn cào. Tại vì Trong sao? cái cá này á, nó cách sống. Rau xanh cũng vậy nha. Nó gọi là ok, rau xanh nó có cái vitamin D rất là tốt. Nhưng mà khi ăn luộc rồi á, anh ăn chỉ có 10% cái vitamin Đúng rồi, đó. là Mà nếu như những cái rau nào, cái rau này nó sống được á, là anh ăn 100%. Nhưng
nhưng mà chưa chắc hẳn là mấy cái rau này là công thức hoàn toàn. Không, Chẳng là qua là nó tự chế, tự khống chế tự lẫn nhau thôi. không, cái đó là do những người Thật ra cái rau răm này nếu mà bất cứ người đàn ông nào mà ăn rau răm nhiều Cái này nó hạn chế. tối mà leo lên đàn bà được không, cái rau răm này á là thuộc về đã thể nó thuộc về thật nóng. sự Nó nhiệm vụ bớt chứ. Hạn chế giữa cái nhiệm vụ á. tại sao đôi lúc người ta làm thịt nó mát thì người ta bỏ rau răm cho nó tồn lại, hoặc là thịt cày nó mát người ta mà bỏ riêng để kìm lại, nó là như vậy. Để nó có những cái Nhưng mà đồng thời đó nó cũng có một cái flavor để mà mình ăn những cái món. đúng, nó phải hạp nữa. Cái món ăn Việt Nam của mình á, một là rau, hai là nước chấm. Anh ăn cái món nào anh ăn cái rau đó, với cái nước chấm đó thì nó mới là giá lẩu. Nó hạp bảo Còn vệ. nếu như mà anh không ăn không đúng á thì anh có đầu tư cỡ nào không? Thì giống như thằng mà Bắc Kỳ đầu tiên mà nó vô Việt Nam mà nó kêu là Đây hôm nay cái Bắc nồi- Kỳ là chính cái nồi ngồi trên cái cốc thì đó là cái khẩu vị nó không chưa hiểu thôi, đúng không? anh này là xin lỗi, anh này là bạn của em, ảnh là bố mẹ là dân Anh biết sao không? Bỏ vô Làm mới. biết à. Em không biết nhiều. Tôi liên Thì đúng rồi. Đó là không phải là chuyện cái nhiều chứ không nổi, nhiều là thua. Đơn thôi đó. phải lắm cái này Đã xưa ở Việt Nam nó là mới là gia đình là vì là Biết quá phải không? mẹ con mà Biết quá rồi đây. Thoải mái. không ngoại đã gì mở câu là trời làm gọi hả? Mà có làm trong nó để lên đây cái này. ông ngoại nói câu là Anh cái đi. Có nãy có ai gì gì? không sợ bắt mẹ bỏ vô trong cái này thôi, bỏ vô miếng rồi rồi Phú Yên hai ba nó đời vô tới Phú Yên nữa mà chạy vô tới chân ga thì vô tới chân ga có nhưng mà không có là ít thôi. đại khai đó. nghe rồi nghe Mình nó có rồi bỏ đầu ra mua ba bự Chạy về cộng nó vậy hả? nhưng mà gia đình của anh Minh á là phải chạy 2 lần. Rồi mình chạy 2 lần, cái nhà chạy 3 lần đó. Nói thật nữa, nhà chạy 3 lần. Đúng có người chạy ba rồi. Dạ, cho nên Nhiều nó đây chạy nhiều 3 đây lần. nhiều đây nhiều đây nhiều đây khoảng Cho nên nói ra nhiều người họ không nhận định được cái vấn đề mà tại sao á. Tại vì họ không có trong cái hoàn cảnh là họ biết. Nó cầm liền. Trong đây nó chạy lại nó cầm liền. Em thì nó mà em nó ở Việt Nam mà có phải không đâu. Em thằng dạ đây luôn. Với hiện tình đất nước bây giờ có pháo là em tháo ra hết. Em làm tốc độ lớn. Rồi em hoạt động cho em bởi vì em đốt phí. Trời lớn rồi. Trời lớn luôn, đốt phí. Cứ đè mấy nhà mấy thằng lớn rồi cũng bắn. Em dùng cái loại mà bắn dây thun á. Ok, chặn ná đó. Bắn thẳng vô Bắn trong vô luôn. cái pháo đài à. Luôn. Có gì đâu mà phải. cái đó mình quăng xăng vô hả? Khi mà tấn công được ở trong rồi là tụi nó phải tụ họp vô trong để mà nó chữa cháy lại ngoài này tấn công xăng vô. Chi cho nó khó khăn vậy anh nhậu xong cái mấy chai Heineken này nè. Trong theo vô. Đưa xăng vô để cùng giải mua vô, mua đốt một phát và quăng tu mà nó cháy anh thấy nó tăng mà còn bị cháy luôn cái gì nói. Em thì nó xăng Xe tăng á. chính vì bây giờ nè em nói thiệt mà em không dám đi gì em là vậy. Em mà dám bảo đảm luôn bước xuống bay là nó còng mẹ. Không đấy là mình về sao vậy? cái mình Tôi bức xúc lắm hả thì đâu? Đúng Anh đó hả? lên Facebook rồi mà tất cả về Việt Nam toàn cầu chứ đâu phải là fan không Anh đâu. là người hướng dẫn tấn công xăng đó. Vậy hả? Đâu cái gì đâu. Hỏi mà Ủa? chết Đối Bây giờ chỉ còn anh Sơn là Nguyễn Văn Chính là về rồi cứ thiêu quả chạy vô đồ. đối với cái độ như vậy là nên lật độ nó thì đúng. đúng rồi nên lật đổ này nhưng mà chân không Để mà lấy lại mảnh đất trên sang của đầu tiên không phải. chân chưa là Phải ta phải chấp nhận độ máu. Phải ăn á. Phải Để cho lấy đề hát. máu. Mình không hy sinh Đất đời đất con anh. cháu mình sẽ làm nô lệ cả đời. Đúng rồi. Chấp nhận 100% là như vậy rồi. để tốt. Cái này không đây. Đây anh Sơn anh đốt pháo nè. Ôi pháo chắc ghê chưa? Cái đồ mà lép. Vậy nổ vậy cũng được. Cho nên sau này em không bao giờ gì nữa. Con lép lợn mới ha. Ở Việt Nam mình bắt em phải về luôn. Ôi, Kéo luôn trên kia luôn. Kéo luôn. đồ nó nổ từ lô luôn á. Kéo luôn. Đồ mà nổ được lên cái. Còn không, còn lép á, coi chừng á. Đây anh Sơn nha mọi người đó, anh Sơn anh chờ là 4-5 phân quất tiếng pháo nổ giống Việt Nam bà cố luôn ha.
Chết trời rồi xì vậy. Ủa. Đó. Đã thơm quá trời. Đốt pháo này nha mọi người. Này ở Florida ở nhà anh Sơn nè, có cái mảng cầu luôn nè, cây mảng cầu. Bây giờ đốt pháo quá trời. Giờ ông lấy ra ông đốt nữa đó. Ok, nó đeo lên cái gì đu. Rồi anh Sơn anh đang xé pháo. Ông đốt buồn đốt đỡ buồn. Ngồi lên Phúc, ngồi lên Phúc, ngồi đây không sao đâu, ngồi đây. Em có ghế rồi. Đi về Thẩm Quyến đi về Thẩm Quyến anh có mấy bạn về mở luôn. Về tàu không? Về Thẩm Quyến á là Giang Sẵn á. Rồi em phải về em cho tập của em nhé. Xe pháo nè. Anh Sơn anh đang nói pháo nè. Kiến cắn là bây giờ cũng đã dán ra đốt báo rồi chiều giờ. 100% Ủa đầu lỡ quăng vô ổ kiến không, ổng đâu vừa đâu. Chơi vô ổ kiến không, một đầu lỡ chứ mày cắn đau hả mày, cho banh nổ luôn không? Banh nổ banh nổ. Giấy đó anh biết mấy cái hộp giấy của Trung Quốc không? Trung Quốc không, cái này cũng Trung Quốc luôn, bất cứ cái gì mình chỉ trừ cái miếng thịt cá này. Bây giờ anh Trơn anh quất một vòng chơi nè, quất nữa không ngó nha. Được không anh Trơn? Nè hậu quẹt nè nha. Thử coi đó sao? Quất chứ. Nó không có đều được, tại cái tim nó không có nói được, tại mình nói á đó, tại mình nói nha mọi người, này mình nói 3-4 phong nữa. Quán chỉ làm sao? Mình nói vô nó không có được liền mạch, cho nên là phải trái từ còn băng còn Nó đã. Cái mùi pháo nghe nó thơm quá hả? Hôm nay ở Florida ngồi ở ngoài chỗ nhậu, bây giờ người ta bắn pháo bông nha mọi người. Đây là những cái chỗ nhà thường người ta bắn nha. Nhà nào nó cũng mua pháo bông người ta bắn hết á, rất là vậy chứ tiền không đó nha. Đó, đẹp chưa? Ngồi chơi hết kìa, ngồi đây nè, có ba với mẹ nè con, ngồi đây ngồi với ba với mẹ. Pháo kìa, pháo đẹp kìa. Đẹp quá đó. Đẹp quá, hello. Đẹp chứ, tiêu kìa pháo kìa. Wow. Đã quá, đẹp quá. Wow. Ok mọi người, bây giờ vào bắn pháo bông nè. Mấy đứa nhỏ đứng ngoài trước chờ coi bắn pháo bông đâu, ai bắn chưa? Chú Chí đốt à? Wow.
Ê, giờ mấy anh em ăn đốt ốc bông nha, anh Trọng tới giờ vào đây không uống bia, do đốt ốc bông không à. Ok. Somebody way you inside. Cheat beer. Ông trời cái ổng kìa. Rồi ở đây đốt pháo nha. Giờ mấy đứa mấy anh em đang làm pháo nè, pháo ở đây quá trời nè, đó người ta đốt kìa. Dạ. Ô nó nổ kìa. Đây là ở Mỹ mọi người ta đốt pháo nha, nhà nào cũng vậy hết. Lớn lắm luôn á. Đây mấy anh em đang lấy pháo đốt nè. Chầm pháo kìa, chạy chạy. Để cái pháo mà nằm ngược. Nó quay, bỏ ngược nó vậy đó. Nào hả? Bỏ đúng không người ta? No, bỏ đúng không có nổ nhanh gì đâu. Không biết làm á, đừng có làm bậy nha. Đốt pháo. Happy July 4th. That was wonderful. Like almost 40 minutes. Mưa ướt